For soup. For soup. Nè. About 20 grams, 200 grams. Ủa, rồi dịch. Mấy lạ. Đây mà đang quay nè. 200 grams. Two. Oh. Yeah, 200. Ginger. Yeah, ginger. Okay. Cái này cũng y như 4 người như nãy luôn. The same people hả? 10 hả? 10 people. For okay. 10 Yeah, portions. yeah. And for 10 portions as well. Onion. Half onion, about 100 grams. Này bao nhiêu gì chào? 100 hả? 100. 100. 100 Yeah. grams. Yeah. 100 gram. Okay. Cái này kia đặt ra. Yeah. And snap like this. We have to BBQ. Oh, really? Yeah. It's much nicer the smell. Have to BBQ. Oh. Cắt chế thơm đi, chế thơm xong. Không vào đây này. Bao nhiêu bạn? Red onion. Red onion. 100 100 grams. Yes. Okay. Yeah. That's it. Yeah. Okay, now we have to barbecue. Put it on fire. Grill, how to grill. Oh. Real barbecue. Oh my god. Yes. This way has the best, you know. Phở nãy hả? Nè, nè. Cái gói nãy, phải là cái gói nãy. Gói nãy đâu rồi? Gói nữa. Okay, you remember this thing just now? To Yeah. put it out? Yeah. Okay. Một gói ở đây. One, okay. Oh, что-то подгорает. You remember this thing also, okay? Cái này á, có thể là mình có thể nướng trong này. You can put it in in oven as well. Yes, Okay. yes. Oven is okay as well. Nếu mà không nướng trong bếp thì mình có thể nướng trong microwave. Он масло добавил специи? Нет еще. Without oil. Ok. No oil there. No oil. Không có dầu phải không? Không. No oil. Yeah. Just put like this, make more smell. Yes. Ого, какие угли. Интересно. Okay. You have to prepare this thing. Không lẽ mình có một cái túi nhưng mà mình không có Yeah. Nè, mới mua nè. tỏi. Yeah. We have to buy this thing. This. But we have to touch this thing because later we will give you. Марля Nó обычно. không nào. Yeah. Okay. Put everything in. Okay. Easy. Min tam. Làm sao ta? Bỏ vô đó. Bỏ cái đây cho lịch sự đi, cho quay phim mà. Bỏ vô đi nè. Okay. Can we buy it here from Yeah, you? yeah. No, later I just go buy for you in market. Okay, later I buy for you, no problem. Buy some for you also. Yes. Put everything in, okay?
Mm-hmm. Xong hỏi qua cái thầy vải đi chứ đâu. Thầy vải năm là luôn với thầy vải. Ok. The cookie. Rồi đặt này ra đúng không? Like this, okay. Mm-hmm. Mm-hmm. And Garlic? garlic, yes. Just one, I think. One garlic, yeah, whole, yes. Quan trọng là cái sốt Rồi. của hành. And some onion also. Half onion, okay. Nó của hành nãy á. Half. Okay. Put in. Rồi một muỗng dầu. One oil. Mm-hmm. Okay. Tiền nấu được không nhiều đoạn. Nó quay phim thì nó biết hết mà. Nó tự như vậy nó làm tại đây thì biết. Chưa tắt rồi, tiếng Anh chưa ở gì cho mắm tiền cái chanh luôn, nói cái chanh chứ Như vậy. Milk. About 3 liters? 5. xem là xem được rồi, Xem. là xem roya súp xem hoặc xem đi bộ 4-5 liters. 4 or 5 liter 4 or 5 liter yes. Let's make foil, you know. Yeah. Bây giờ nó bắt vô vậy là xong đó mình nãy mình bỏ rồi kia vô rồi nữa nè. Mới nấu đi chờ xin rồi. Nấu đi đồ. Để đồ bằng vô. Is it rice? Yeah. Is it rice noodle? Rice noodle? Yeah, dry noodle. And this is rice Same. noodle Everything as well, rice, yes. but different But much form. different the look, you know, different. Also the same. Just now I explained to you how different the phở, white color and black color. You see, this black color for phở, black. This just fried beef, right? And white color like this. The chicken. Yeah, chicken like this. Yeah, Like chicken. yeah. So you want chicken or beef?
Which one you This want? one is nicer. Okay. Chicken. Let's take a Chicken. picture. Ah, okay, okay. Let's okay. be beef. Chị nhìn đó này không? Đó là gì? Yeah, this is It's protein. I think so. it's Có cái bịch Âu Lạc ở đó có tiếng Anh. Is it beef? is it this one or Yeah. this one? This white Ah, color. chicken. Yeah, chicken. Yeah. Okay. Rồi có lạc kìa. Có Âu Lạc, có tiếng Anh luôn. Âu Lạc nó có tiếng Anh. Có tiếng Anh rồi. Nhưng mà cá trong á. No English. No, I show you the showroom of Âu Lạc. Rather Âu Lạc vegan food. And Where we it can is purchase it. here around here. Show you later. You can read. Later show you again. Okay. You can read. Yes. Rồi có lạc chanh nữa. Also mushroom. Mushroom. Chả. Tofu. And same. Yes, this. À, cái này là ăn cái lá gì ta? Đây. À, ok. Phở. Ok, special vegetable. Có chọn bằng nguyên không? Phở have to have this thing. What is this? Spinach? Yeah, and this thing. Phở is special Việt Nam. Не знаю. Yeah. What's the name of it? I don't know, so let me check. Có rau ôm Is it this one? This Cá one. đờm. Something. It's like coriander. It's very similar to coriander. với hành lá nữa. Okay, let me check for you. And ну-ка здесь. Вообще не похоже. На селери чуть похоже. На кориандр похоже. À, Попробуй на кориандр похоже. Korean, coriander. Coriander. Nó ba cái này This sáng rồi. one. Với lại một cọng rau ôm nữa. Кориандр? Yeah, Rau ôm nữa. and another. Ну он похож на кориандр. Rồi sắc nhiễm lại với nhau là Yeah, okay, and this is Onion. Onion? Yeah. Green onion. three. You mix together. Coriander. Like this. Yeah, mix together like this. And phở, you know. It will look like Yeah. this after crop Chắc it. vậy thôi. Cái này là ngọt rau ôm á, rau ôm. Rau. Coriander, onion. Just like this, vegetable. That's it. Việt Nam, I think. We don't have this. Yeah. So, So maybe you go to your country, have a phở restaurant, you see something like this. Okay. and more onion. Mix like this, okay? Have to put in together. Have to And you put put in. onion as well. Yeah, have to. Không có củ hành à? Nãy giờ không có bảo bên Việt Nam. Okay, có. Okay. And this thing. Okay. Remember? Nếu Okay. không bỏ cái đó vô đây trộn vô nó cũng được mà. Yeah, like this, okay. Yeah, and you touch, put together. It's okay. Remember, this is very special for phở, okay? Because the smell of phở have to have this thing, okay? It's special. Very nice. The taste very different. Yeah. And pepper. Black pepper. It's just black pepper. Yeah, black pepper. Okay. Maybe Okay. half teaspoon. Yes. This is. That's it? Yes, and that's it. And later we put a soup in. That's it. И подаем с, как называется вот это? Bean sprout? Bean sprout. So now you touch a picture like this. It's You already put this one. Oh no, Để qua sorry. đây luôn. It's okay. Để đây luôn nè. Để nó luôn à. Dọn cái gom lại cho tẻ. You can eat together, so okay, no problem. Yeah, that's fine. You don't put it. Don't worry. Okay. So now salad. Để đi nè, coi miếng phở trong đó đi. Okay, now you taste first this thing. Let's finish phở first. Okay. Okay, oil ready. Сейчас добавить Cái này salt, á, nếu mà nó наверное, nói đó là соль. sôi rồi để khoảng chừng 10 phút lửa thật nhỏ. If you see it's very boiled like this and you turn the fry Cho nó ra. smaller. Cho nó ra. Yeah, it's more smaller. It's meant for the taste out much less smell very nice.
It can be touched. Vegetable seasoning. Vegetable seasoning. Not You name? yeah, seasoning. Seasoning. 1, 1, 2, xem 3. Same before. 4. 4. Yes. Seasoning. Same. Sugar. Sugar. 1, 2, 3, 4. Same. And salt. Yes. And salt. Salt I think 1. Yeah. Like this. You have to turn the fire small like this at least 10 minutes, okay? 10 minutes. Boil for 10 For a minutes. long time, very nice, yes. Thank you. Все дело в специях, да? đó. Vẫn để trên bếp lửa nhỏ là mặn. Beautiful. Nó là vẫn để trên bếp nhỏ 10 phút. So you have to put the fire like this, small like this, 10 minutes, okay? Small fire for 10 more Very minutes. small like this, yeah. Còn sốt. Okay, finish. Can you show us this root?